Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 3 giờ sáng, tôi bị đánh thức bởi tiếng tin nhắn điện thoại cạnh gối. Đừng lên tiếng, cứ giả vờ như mọi thứ đều bình thường. Tôi cầm điện thoại lên xem. Tin nhắn này đến từ Lương Tinh đến chồng của tôi. Tôi tức giận, quay người, đá mạnh vào Lương Tinh còn đang nằm ngáy bên cạnh. Cậu bị đơn à? Đêm hôm còn gửi tin nhắn gì cho em? Lương Tinh quay người lại. Giây tiếp theo, nỗi sợ hãi quét qua mọi lỗ chân lông của tôi. Người đàn ông nằm cạnh tôi không phải là Lương Tinh. Người đàn ông trước mắt mặc bộ đồ ngủ giống như Lương Tinh. Thân hình và kiểu tóc đều rất giống với Lương Tinh. Nhưng mặt thì hoàn toàn khác. Mắt người đàn ông rất to, lồi ra ngoài. Miệng đỏ như máu. Đang cười tê tét với tôi. Một luồng không khí lạnh chạy từ lòng bàn chân lên đỉnh đầu của tôi. Toàn thân tôi đã bắt đầu mất kiểm soát rồi, run lên bần bật. Tiểu Mỹ, em sao thế? Giọng nói của người đàn ông rất giống với Lương Tinh. Tôi mấp máy môi. Trong cổ họng sợ hãi không thể thốt ra bất kỳ âm thanh nào. Cứ vờ như mọi thứ đều bình thường. Tôi chợt nhớ ra nội dung của tin nhắn đó. Tiểu Mỹ, sao em run vậy? Em lạnh quá à? Người đàn ông nở một nụ cười dữ tợn với tôi, chiếc miệng đỏ tươi kéo dài đến tận mang tai. Em không sao, tôi cố gắng kiềm chế nỗi sợ hãi bên trong, lưng đã ướt đẫm mồ hôi lạnh. Em vừa nói tin nhắn gì? Cho anh xem. Người đàn ông ngừng cười, nhìn chằm chằm vào chiếc điện thoại bên cạnh gối tôi. Tôi giơ mắt nhìn anh ta lấy điện thoại đi. Lúc này mồ hôi lạnh đầm đìa trên má. Tôi không ngừng cầu nguyện cho tin nhắn này đừng để bị anh ta nhìn thấy. Mật khẩu điện thoại của em là gì? Khuôn mặt u ám của đàn ông đáng sợ vô cùng. Là sinh nhật anh đó. Hai tay tôi nắm chặt chăn trên giường. 10 ngón tay như sắp dính vào vậy. Người đàn ông chần chừ vài giây, sau đó lặng lẽ nhập mật khẩu. Thực ra mật khẩu hoàn toàn không phải sinh nhật của Lương Tinh, mà là sinh nhật của tôi. Lương Tinh thật sự chắc chắn biết mật khẩu điện thoại của tôi. Tim tôi đập càng lúc càng nhanh. Không phải anh quên sinh nhật của mình rồi đấy chứ? Tôi nhìn chằm chằm vào khuôn mặt đáng sợ của đàn ông. Tim hoảng loạn như bị một bàn tay to bóp chặt. Tôi vừa nói xong, liền nghe thấy tiếng mở khóa điện thoại. Tim tôi sắp nhảy đến cổ họng rồi. Sao có thể? Người đàn ông này vốn không phải Lương Tinh. Sao anh ta biết được sinh nhật tôi? Sao anh ta lại biết được mật khẩu là sinh nhật tôi? Tiểu Mỹ, em đúng là nghịch ngợm. Người đàn ông cười tê tét với tôi một cách vô cùng kỳ lạ. Tôi sởn hết cả gai ốc rồi. Đây là gì thế? Người đàn ông đưa tin nhắn trên điện thoại đến trước mặt tôi, ánh mắt như muốn ăn thịt người. Toàn thân tôi run rẩy. Mồ hôi lạnh không ngừng toát ra. Làm sao em biết được là gì? Không phải anh gửi cho em sao? Tôi cố gắng giữ bình tĩnh, tỏ ra đang tức giận. Con đàn bà chết tiệt, cô còn dám cãi à? Người đàn ông đột nhiên tát mạnh vào mặt tôi. Tôi đau quá, ôm mặt nhìn người đàn ông trước mắt một cách khó tin. Anh ta đóng vai chồng tôi, mặc quần áo giống chồng tôi. Nhưng anh ta tuyệt đối không phải Lương Tinh. Anh ta lại mắng tôi là con đàn bà chết tiệt. Người chồng nâng niu tôi, sao có thể mắng tôi như vậy được? Anh ấy theo đuổi tôi suốt 4 năm. Cho dù kết hôn cũng coi tôi như bảo bối. Sau khi kết hôn, anh ấy vất vả kiếm tiền. Còn tôi ở nhà là một bà mẹ nội trợ, cuộc sống mỹ mãn. Còn sinh được một cô con gái đáng yêu tên là Của Quả. Hôm nay là ý niệm 5 năm ngày cưới của tôi và Lương Tinh. Sau khi tôi đón Của Quả từ trường mẫu giáo về, liền đích thân chuẩn bị một bàn đồ ăn lớn, còn trang điểm cẩn thận. Không ngờ Lương Tâm gọi về nói với tôi rằng anh ấy phải tăng ca. Tôi cơm cũng chưa ăn, lên giường đi ngủ sớm. Tôi mơ hồ cảm giác được anh ấy đã về rồi. Anh ấy kéo chăn lên và nằm bên cạnh tôi. Tôi vẫn còn tức giận, không quay lại nhìn anh ấy nữa. Lúc này tôi ý thức được, từ khi anh ấy về, có thể không phải là Lương Tinh. Trong lòng tôi sợ hãi đến cực điểm. Người đàn ông thở hổn hển tiếp tục lướt xem điện thoại của tôi. Tôi chợt nghĩ đến con gái tôi, vẫn đang ngủ trong phòng. Bản năng của người mẹ đã chặn hết nỗi sợ hãi của tôi. Tôi không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Bật dậy bước tới căn phòng nhỏ, đẩy cửa vào. Quả Quả ngoan ngoãn ngủ trên chiếc giường nhỏ. Tôi cuối cùng cũng an tâm hơn rồi. Tôi chạy đến bên giường muốn ôm lấy Quả Quả. Khoảnh khắc mở chăn ra, tôi lạnh cả tim. Cô bé trước mắt hoàn toàn không phải là Quả Quả. Cô bé mặc bộ đồ ngủ giống như Quả Quả, nhưng trông không giống với Quả Quả chút nào. Cháu là ai? Con gái tôi hét lên với cô bé trước mặt. Lúc này tôi chỉ lo cho con gái. Tôi hoàn toàn quên mất nội dung trên tin nhắn. Có thể bị tôi dọa sợ, nên cô bé oa khóc lớn. Người đàn ông trong phòng bị tiếng khóc thu hút. Anh ta đá vào bụng tôi. Tôi không chịu nổi. Tôi quỳ xuống đất theo bản năng. Rồi anh ta tát tôi một cái. Con đàn bà chết tiệt, nửa đêm nửa hôm phát đơn cái gì thế? Cô có tin tôi giết cô không? Rốt cuộc các người là ai? Tôi quỳ trên mặt đất và hét lên, hơn là sợ hãi. Lúc này tôi lo lắng hơn về sự an toàn của Quả. Cô hỏi tôi là ai? Giang Mai, đừng có chơi trò gì nữa. Người đàn ông kéo tôi lên, lôi tôi từ phòng nhỏ ra phòng lớn. Tự mình xem đi, đây là gì? Người đàn ông lấy 2 tờ giấy đăng ký kết hôn từ tủ đầu giường, đập mạnh vào mặt tôi. Lúc mở giấy đăng ký kết hôn ra, tôi sửng sốt. Bên trong là hình của tôi và người đàn ông này.
Tôi đã xem đi xem lại mấy lần rồi. Đây đúng là giấy đăng ký kết hôn. Thời gian nhận giấy là ngày lễ tình nhân 5 năm trước. Chẳng lẽ người đàn ông trước mắt này thật sự là chồng tôi đến Lương Tinh? Trong lòng tôi càng sợ hãi hơn. Đầy nghi ngờ ngẩng đầu lên nhìn người đàn ông. Anh ta lại tát vào mặt tôi. Con đàn bà chết tiệt, đừng giả đơn giả khủng với tôi. Lương Tinh nhìn tôi. Trong ánh mắt lộ ra một tia vui sướng. Máu từ khóe miệng chảy vào miệng tôi. Mùi tanh bao phủ toàn bộ lưỡi. Tôi vẫn không thể tin đó là sự thật. Đây là giả phải không? Tôi tuyệt đối không thể không nhận ra chồng mình. Cô còn dám nhìn tôi? Người đàn ông giơ tay lên định tát. Biểu cảm hung dữ như muốn ăn thịt tôi. Tôi nhắm mắt theo bản năng. Sợ hãi không còn nơi nào để trốn. Mẹ ơi! Cô bé mặc đồ giống của đó. Chạy từ căn phòng nhỏ ra. Lẽ nào là ảo giác của tôi sao? Con bé cất giọng lo lắng. Con bé trực tiếp nhào vào vòng tay tôi, làm gián đoạn hành động tiếp theo của người đàn ông. Người đàn ông bỏ tay xuống. Tức giận bật đèn trong phòng. Ánh sáng lập tức lấp đầy cả căn phòng. Lúc này tôi mới bình tĩnh lại và nhìn vào nơi này. Nỗi sợ làm tôi nổi da gà. Mồ hôi lạnh từng giọt đổ xuống. Mọi thứ trong căn phòng này hoàn toàn khác với những gì tôi nhớ. Chỉ có tường vẫn treo ảnh cưới của tôi và Lương Tinh. Chỉ là Lương Tinh trong ảnh có một đôi mắt lồi ra ngoài, nở nụ cười tê tét đáng sợ. Mẹ ơi, con sợ. Quả cô giả này lại đang làm nũng trong lòng tôi. Như thể nó thực sự là con gái tôi. Mồ hôi lạnh đã ướt đẫm cả lưng tôi rồi. Đây chắc chắn không phải nhà tôi. Lương Tinh đó không phải là chồng tôi. Quả của này cũng không phải con gái tôi. Giả vờ như mọi thứ đều bình thường. Đột nhiên nhớ ra tin nhắn Lương Tinh gửi cho tôi. Lương Tâm gửi tin nhắn đó chắc chắn mới là chồng tôi. Nhưng điện thoại của tôi đã bị người đàn ông kia lấy đi rồi. Tôi phải đảm bảo an toàn trước đã. Tôi khó khăn ôm cô bé mà tôi hoàn toàn không biết này trước mặt. Quả của ngoan, tối nay mẹ ngủ với con. Tôi cố gắng kìm nén sự hoảng loạn và lo lắng trong lòng, giữ bản thân bình tĩnh lại. Tôi phải ra khỏi căn nhà này, sau đó tìm cách lấy lại điện thoại. 3 giờ sáng, tôi thức dậy, phát hiện mình đang ở trong một ngôi nhà lạ. Một người đàn ông lạ mặt biến thành chồng tôi. Một đứa trẻ lạ mặt nói nó là con gái tôi. Vậy chồng và con gái thật của tôi đâu? Giờ tôi phải tìm cách ra khỏi đây. Nhưng làm sao cũng không ra được. Tôi phải làm sao đây? Lúc này, tôi lập tức ôm bé gái chạy đến phòng ngủ nhỏ. Quay người khóa cửa lại. Thực ra cô vốn không phải mẹ cháu. Cô bé phía sau lạnh lùng nói. Tôi đột nhiên quay người. Khuôn mặt ngây thơ của cô gái kéo theo một nụ cười xấu xa. Con nói gì thế? Tôi hít một hơi lạnh. Cháu nói cô không phải mẹ cháu. Cô bé mở đôi mắt to như hai cái hố không đáy. Vậy người ngoài cửa là bố của cháu sao? Tôi bình tĩnh hơn. Trước mặt dù sao cũng chỉ là một đứa trẻ. Ha ha, cháu không nói cho cô biết đâu, trừ khi cô kể cho cháu nghe một câu chuyện. Cô bé nghịch ngợm nhảy lên giường, chỉ vào ngăn kéo bàn cạnh giường. Một cảm giác tồi tệ ập đến với tôi. Mở ra đi, cô đừng sợ. Cô bé bỗng nói một câu. Tôi hít một hơi thật sâu. Khi tôi mở ngăn kéo, tóc tôi dựng đứng. Bên trong là một cuốn truyện cổ tích. Ngoài ra còn có một bức ảnh đen trắng. Trong ảnh là con gái 4 tuổi của tôi. Tại sao tôi chưa bao giờ nhìn thấy bức ảnh này? Quả của mặc một bộ quần áo màu trắng. Trên cổ còn có cái cổ áo tôi mua cho con bé mấy hôm trước. Trông thật kỳ lạ, giống như một tấm di ảnh. Đôi mắt tròn xoe của con bé dường như đang nhìn tôi. Mặc dù là con gái tôi, nhưng lúc này tôi cũng không khỏi sợ hãi. Góc ảnh đã hơi vàng rồi, giống như đã chụp được mấy năm. Tôi lật mặt sau của bức ảnh. Ảnh chụp ngày 20 tháng 6 năm 1985. Chúc mừng sinh nhật của Quả. Nét bút máy này giống hệt chữ viết tay của tôi. Năm 1985, tôi thậm chí còn chưa được sinh ra. Nhưng ngày 20 tháng 6 thực sự là sinh nhật của Quả. Hơn nữa rõ ràng là ngày sinh nhật. Tại sao lại chụp như di ảnh? Lúc này, tôi chỉ cảm thấy như não sắp nổ tung. Rất đau đớn. Đây rốt cuộc là chuyện gì? Cô đang lề mề gì thế? Có muốn kể chuyện cho cháu không? Cô bé đá mạnh lên giường. Rõ ràng chỉ là yêu cầu bình thường của một đứa trẻ. Nhưng lúc này tôi lại cảm thấy như bị phá hủy. Giường phát ra tiếng động. Tôi sợ âm thanh quá lớn làm đàn ông bên ngoài chú ý. Tôi vội vàng cầm cuốn truyện ngồi bên giường, chuẩn bị kể chuyện. Tôi mở sách ra. Nó không phải là một câu chuyện cổ tích. Đó là một câu chuyện kinh dị. Tôi kinh ngạc không thể nói ra được. Nửa ngày mới tìm lại được giọng của mình mà đọc ra. Cô bé lặng lẽ lắng nghe. Cháu có biết người này không? Tôi lấy bức ảnh ra. Đương nhiên là biết rồi. Cậu ấy là Quả. Cô bé vừa nhìn thấy bức ảnh liền vô thức nói ra. Giọng điệu còn có chút kích động. Trái tim tôi thắt chặt, chờ cô gái nhỏ nói tiếp. Đây là câu chuyện của Quả. Cô xem mục lục đi. Bé gái nằm trên gối, nháy mắt với tôi 2 lần. Tôi nhanh chóng lật đến phần mục lục của truyện cổ tích. Quả nhiên là câu chuyện thứ 2. Tên là Câu chuyện của Quả. Một nỗi sợ hãi lớn dâng lên từ tận đáy lòng tôi.
Tôi lật sách sang câu chuyện thứ hai. Sau khi xem nội dung trong sách, tôi không kiềm được mà co rúm lại. Hình minh họa trong chuyện tổng cộng 2 cái. Bước đầu tiên là tôi và Lương Tinh. Ngoài ra còn có ảnh cả nhà của Quả Quả. Tôi nhớ đây ảnh chúng tôi chụp trong sinh nhật đầu tiên của Quả Quả. Trong ảnh Quả Quả còn đội mũ sinh nhật. Hình minh họa thứ hai là ảnh Lương Tinh đang cầm diều chém vào tôi và Quả Quả. Hình ảnh đó thật kinh khủng. Lương Tâm cầm diều, đầy hung dữ. Tôi và Quả Quả đều thu mình trong góc. Tôi bối rối nhìn câu chuyện này. Tên và cảnh được đề cập trong câu chuyện hoàn toàn giống với cuộc sống thực của tôi. Tôi càng ngày càng sợ, toàn thân run lên bần bật. Cốc cốc cốc. Con đàn bà chết tiệt, cô ra đây cho tôi. Ai cho cô khóa cửa hả? Tiếng gõ cửa của đàn ông kéo suy nghĩ của tôi trở lại. Tôi cảnh giác nhìn vào cửa, trái tim sắp nhảy vào miệng rồi. Đừng ra ngoài, ông ấy sẽ rớt cô đó. Cô gái nhỏ đột nhiên nắm chặt tay tôi, trong mắt có một sự thương hại phức tạp. Ông ấy là bố cháu à? Không phải. Cô bé do dự một lát, vẻ mặt hơi bối rối và đau khổ. Người đàn ông đó không phải bố con bé. Vậy anh ta là ai? Con đàn bà chết tiệt, mở cửa. Cánh cửa hình như sắp bị người đàn ông gõ hỏng rồi. Theo bản năng tôi dùng thân mình liều chết chặn cửa lại. Đừng qua đây. Đột nhiên có tiếng hét của người đàn ông ngoài cửa. Con đàn bà chết tiệt, cô mau mở cửa ra. Mau lên. Giọng người đàn ông càng lúc càng dồn dập, giống như đang nhìn thấy một cái gì đó khủng khiếp. Mai Mai mau mở cửa. Anh xin em đó. Cứu anh với. Tiếng mở cửa mạnh gấp mấy lần so với lúc nãy. Người đàn ông khẩn cầu, nhưng tôi không dám mở cửa. Tiếp theo, tôi nghe thấy người đàn ông phát ra một tiếng kêu xé lòng. Sau đó, cũng không còn âm thanh nào nữa. Qua một lúc rất lâu, không có động tĩnh gì ngoài nhà. Tôi nhẹ nhàng đẩy cửa ra, mở hé một khe. Ngoài cửa tối đen như mực, yên tĩnh đến đáng sợ. Tôi bật đèn lên, không có ai ngoài phòng cả. Chỉ có một vũng máu ở cửa. Lẽ nào có ai đó đã giết người đàn ông và xử lý thay thể rồi? Tôi bị suy nghĩ của chính mình dọa sợ, đầu ướt đẫm mồ hôi. Không quan tâm được nhiều như vậy, chạy trốn là điều quan trọng nhất. Tôi nhanh chóng chạy đến cửa lớn, nhưng phát hiện cửa đã bị khóa từ lâu rồi. Hơn nữa chìa khóa của tôi không mở được. Tôi nhìn lại, tất cả các cửa sổ đều đã bị khóa. Lúc này tôi càng khẳng định, đây chắc chắn không phải nhà tôi. Tại sao tôi lại xuất hiện ở đây? Người đàn ông đóng vai Lương Tinh đó cứ như vậy mà biến mất rồi, chỉ còn lại vết máu. Đột nhiên tôi nhìn thấy trên sofa trong phòng khách có một chiếc điện thoại cũ. Tôi chạy tới, cầm điện thoại lên. Điện thoại vẫn còn tin. Tôi lập tức gọi cảnh sát. Lúc này tôi mới phát hiện sim điện thoại đã bị lấy đi rồi. Tôi hơi bực, chỉ có thể xem các nội dung khác trong điện thoại. Cú sốc lại tấn công trái tim tôi. Chiếc điện thoại cũ này chỉ gửi một tin nhắn duy nhất. Nội dung là cứ giả vờ như mọi thứ đều bình thường. Đây không phải là điện thoại của Lương Tinh, hoặc thậm chí đoạn tin nhắn đó cũng không phải do Lương Tinh gửi cho tôi. Tôi thở hổn hển, tin đã nhảy lên đến cổ họng rồi. Bây giờ cửa ra vào và cửa sổ đều bị khóa, không ra được. Làm sao bây giờ? Đột nhiên, ngay khi tôi quay đầu lại, một cơn đau ập đến từ phía sau đầu. Tôi quay người cứng ngắc, nhìn thấy bàn tay của Lương Tinh đang ở giữa không trung. Khi tỉnh lại, tôi đã bị trói chặt vào ghế rồi. Miệng bị bịt chặt bằng băng dính, tôi không thể phát ra tiếng. Tôi không chắc mình đang ở đâu. Đây giống như một kho lạnh, không khí lạnh xung quanh ngập mùi cá tanh. Tôi chỉ mặc một bộ váy, toàn thân bị lạnh đến mức không còn cảm giác nữa. Đột nhiên tôi nhận ra, đây hình như là kho lạnh của siêu thị Lương Tinh. Tôi đã từng đến đây khi nó mới được tu sửa. Sau này, khi sinh của, tôi rất ít khi đến siêu thị. Rất tiếc, anh Lương. Chúng tôi vẫn chưa tìm thấy vợ anh. Giọng nói lạnh lùng làm rối loạn suy đoán của tôi. Đồng chí cảnh sát, các anh vất vả rồi. Tinh thần vợ tôi không khỏe, lại mất tích nhiều ngày như vậy. Thực ra tôi đã chuẩn bị tâm lý rồi. Trong giọng nói của Lương Tinh đầy sự lo lắng. Tôi cố gắng dùng chân đá vào ghế, phát ra tất cả âm thanh yếu ớt. Tôi không muốn chất cóng ở đây, nhưng tôi đã bị kẹt chặt ở đây và phạm sáu di chuyển quá nhỏ. Âm thanh phát ra bên ngoài hoàn toàn không nghe thấy. Anh cũng đừng nản lòng. Chúng tôi sẽ cố hết sức tìm được vợ anh. Cảnh sát bên ngoài dường như đã chuẩn bị rời đi. Trong lòng tôi càng gấp, nhưng không có cách nào. Ngay khi tôi định bỏ cuộc, cánh cửa lạnh lẽo chợt mở ra. Cô bé đóng vai của đứng ở cửa. Tôi cố gắng tạo ra âm thanh ra hiệu cho con bé, để con bé giúp tôi tháo dây thừng ra. Con bé nhìn tôi một cái, ai ngờ giây sau, con bé lại nhìn sang bên khác. Hướng dương vừa mới lại hướng về hư không, nó gật đầu thật mạnh. Được, cháu đồng ý với cô. Giây tiếp theo, con bé chạy tới. Mặc dù vất vả nhưng vẫn tháo được sợi dây trên người tôi ra. Tôi vốn quan tâm đến hành sáu kỳ lạ vừa rồi của con bé, chỉ vội vàng chạy ra khỏi kho lạnh. Đi quá nhanh, tôi đâm đầu vào mấy cảnh sát đang chuẩn bị rời đi. Anh Mai, cô Giang,